chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một chiếc túi dây rốt như thế này nhá. Nguyên liệu ở đây thì mình sử dụng đó là sợi len canxi đan bay, kim móc là kim 2.5, kéo và kim khâu ạ. Đầu tiên thì các bạn sẽ móc giúp mình là 20 mũi bính để bắt đầu ạ. Mũi đầu tiên các bạn siết chặt và không tính nhé. Sau đó thì bây giờ mình bắt đầu móc 20 mũi bính ạ. 2 3 4 5, cứ như vậy các bạn móc tiếp. Thứ nhất các bạn sẽ móc vào phía đằng sau của cái chuỗi bính nhá. Thì đầu tiên các bạn sẽ móc vào mũi thứ 3 kể từ kim móc 1 2 3. Xoay ra đằng sau. Thì nó sẽ là cái dây này. Các bạn sẽ móc vào đó là 3 mũi kép giúp mình. Một này, 2 3. Sau đó thì mình sẽ móc 16 mũi kép vào 16 mũi bính tiếp và cũng móc vào cái dây phía sau ấy ạ. Một này, 2. Nó sẽ hơi khó móc một chút nhưng mà nó sẽ làm chắc cái hàng đầu tiên này nó không bị gião rộng ra ấy. 3 4. Cứ tương tự như vậy các bạn móc cho đến gần cái mũi gần cuối nhá. Đến cái mũi cuối này các bạn sẽ móc là 6 mũi kép vào cái mũi cuối nhá. Mình cũng làm mũi đằng sau ấy. 1 2 3 4 5 và 6. Sau đó thì mình sẽ xoay sang hướng bên này. Các bạn sẽ móc 16 mũi kép và 16 cái mũi bính tương ứng. Mình có thể móc luôn vào cái chân mà mình đã móc cái phía bên đối diện đấy. Mình giữ luôn cái dây này bên trong để giấu nhá. Một, 2 3. Như mình đã nói thì cái hàng đầu nó sẽ hơi khó móc, nhưng mà khi các bạn móc mũi đằng sau như vậy thì cái chỗ này nó sẽ chắc, nó không bị hở nhiều ấy ạ. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ móc hết 16 mũi vào 16 mũi bính ở phía mặt còn lại. Đến cái mũi chân cuối này rồi nhá, thì các bạn sẽ móc tiếp 3 mũi kép vào 3 cái mũi vào cái mũi bính này ạ. Để mình có đủ 6 mũi ở đây, mình sẽ không tính 2 cái mũi bính. Bắt đầu. 3 mũi rồi. Sau đó các bạn sẽ nối một trượt vào cái mũi kép đầu tiên nhé. Như vậy là mình xong hàng thứ nhất ạ. Sang hàng thứ hai thì các bạn sẽ móc họa tiết giúp mình là cứ 2 cái mũi ngoặc trước, 2 mũi ngoặc sau thì mình xen kẽ nhau. Thì đầu tiên là 2 mũi bính đi lên. 2 mũi này thì mình cũng sẽ không tính mũi gì hết nhá, chỉ coi như chuyển hàng thôi. Cái mũi kép đầu tiên các bạn sẽ móc ngoặc trước ạ. Hàng này mình cũng sẽ không tăng mũi. Móc ngoặc trước này. Mũi thứ hai cũng là ngoặc trước. Sau ngoặc trước rồi thì 2 mũi ngoặc trước sẽ là 2 mũi ngoặc sau. Mình sẽ vòng kim từ phía đằng sau. Sau đó lại luân phiên đằng sau rồi thì đằng trước.
Cứ như vậy thì các bạn sẽ móc lại tiếp tục là 2 mũi sau nhá, 2 mũi sau rồi 2 mũi trước. Cứ như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng ạ. Đến hết hàng thì mình sẽ nối một trượt vào cái mũi ngoặc trước đầu tiên này ạ. Mình sẽ nối một trượt vào cái mũi này để kết thúc hàng thứ hai ạ. Các bạn thấy là nó sẽ như thế này đấy ạ. Cứ so le 2 mũi trên thì 2 mũi dưới ạ. Từ hàng thứ 3 đến hàng thứ 15, từ hàng thứ 3 đến hàng thứ 15, tức là 13 hàng, các bạn sẽ móc giống nhau giúp mình 2 mũi bính. Sau đó thì cứ ngoặc trước thì các bạn móc ngoặc trước, mà ngoặc sau thì mình móc ngoặc sau nhé. Thì đây là ngoặc trước thì sẽ móc ngoặc trước ạ. Sau đó đến ngoặc sau thì mình cũng sẽ móc ngoặc sau. Và cứ như vậy các bạn sẽ móc tương tự cho đến hết hàng. Đến hết hàng thì mình cũng sẽ nối một trượt vào cái mũi ngoặc trước đầu tiên này để kết thúc hàng. Hàng 3 và từ hàng 3 đến hàng thứ 15 thì các bạn sẽ móc giống nhau nhé. Đây là sau khi mà mình đã móc xong 15 hàng ạ. Nó sẽ hơi co, mình có thể kéo giãn ra như thế này. Đến hàng thứ 16, hàng thứ 16, 17 thì các bạn cũng sẽ móc tương tự. Đầu tiên là 2 mũi bính này. Sau đó các bạn sẽ móc một kép vào với mỗi mũi móc. Thế ạ. Kể cả là ngoặc trước hay ngoặc sau thì mình cũng chỉ móc một mũi kép bình thường thôi. Cứ tương tự như vậy thì các bạn sẽ móc cho đến hết hàng. Và kết thúc cũng sẽ là một trượt vào mũi kép đầu tiên. Hàng thứ 17 các bạn móc tương tự 2 mũi bính. Sau đó là một mũi kép vào với mỗi mũi kép ạ. Thì các bạn cứ móc một kép vào một kép cho đến hết hàng. Kết thúc bằng mũi trượt vào mũi kép đầu tiên nhé. Hàng thứ 18 cũng là hàng cuối cùng. Các bạn sẽ móc một mũi bính, một đơn vào mũi kép đầu tiên, 2 mũi bính. Mình sẽ lặp lại những cái họa tiết như thế này, cách ra 1, 2 mũi kép, móc vào mũi thứ 3, một đơn ạ, 2 bính, 1, 2, móc vào mũi thứ 3, một đơn, 2 bính. Cứ như vậy, cách 2, móc vào mũi thứ 3, một đơn, 2 bính. Các bạn sẽ lặp lại như vậy cho đến hết hàng ạ. Đến hết hàng thì cũng sẽ là 2 mũi bính rồi một trượt vào mũi đơn đầu tiên nhé. Các bạn giấu chỉ thừa đi nhé. Phần dây rút thì các bạn sẽ chuẩn bị giúp mình là 2 cái sợi dây mình móc mũi bính như thế này với 70 mũi bính nhé. Sau đó thì mình sẽ luồn ở cái hàng thứ 16. Mình bắt đầu từ phía bên cạnh rìa này. Các bạn sẽ cứ luồn qua 2 mũi một như thế này. Cứ đi qua từng 2 mũi một cho đến phía quay lại vị trí này nhé. Sau đó thì mình sẽ buộc nối 2 đầu lại và mình thêm một cái hạt trang trí như thế này. Thì tùy các bạn có thể nối lại rồi sau đó thêm buộc vào tua rua, hoặc là mình dùng hạt trang trí khác nhé. Và tương tự với một sợi còn lại thì các bạn sẽ móc về phía, các bạn sẽ luồn qua hướng ngược lại. Thì mình vẫn luồn qua những cái vị trí tương ứng, nhưng mà cái lúc mình bắt đầu cái trước thì mình bắt đầu ở bên này, thì cái sau mình sẽ bắt đầu ở hướng bên này ạ. Mình sẽ rút về hai phía. Thì cứ như vậy nhé, các bạn sẽ luồn qua và thêm hạt trang trí tùy ý ạ. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái chiếc túi này rồi ạ. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.